Quý vị thiện hữu kính mến, Cố Hòa Thượng Thích Huệ Hưng, Ngài là một bậc chân tu thông hiểu tường tận về kinh, luật, luận. Ngài sinh ra trong một gia đình trung lưu và có truyền thống kính tin Tam Bảo. Đặc biệt, trong gia đình Ngài Thích Huệ Hưng có 6 người phát nguyện xuất gia tu hành để hoằng dương Phật Pháp và cứu độ chúng sinh. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng mời quý vị thiện hữu cùng tìm hiểu về tiểu sử và những thành tựu nổi bật của Cố Hòa Thượng Thích Huệ Hưng thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Sơ lược tiểu sử và quá trình xuất gia tu hành của Cố Hòa Thượng Thích Huệ Hưng. Cố Hòa Thượng Thích Huệ Hưng có tên thế danh là Nguyễn Thanh Trẩm. Ngài sinh vào năm 1917, tức năm Đinh Tỵ, âm lịch, tại làng Mỹ Thọ, huyện Cao Lãnh, tỉnh Vĩnh Long, nay là tỉnh Đồng Tháp. Song thân phụ mẫu của Ngài là cụ ông Nguyễn Minh Biện, có tên pháp danh Minh Chiếu, cụ bà Trần Thị Mậu, có tên pháp danh Diệu Thiệt. Năm thân mẫu của Ngài 62 tuổi, cụ bà đã phát nguyện xuất gia và thọ giới Sa Di Ni. Cố Hòa Thượng Thích Huệ Hưng là con trưởng trong gia đình gồm có 9 anh em, trong đó có 2 em trai và 2 em gái được Ngài dìu dắt vào lộ trình tu hành giải thoát như Hòa Thượng Thích Huệ Viên, sinh năm 1924, viên tịch ngày mùng 2 tháng 6 năm 2011, trụ trì chùa Sơn Bửu, Vũng Tàu. Hòa Thượng Thích Minh Cảnh, sinh năm 1937, viên tịch ngày mùng 3 tháng 9 năm Mậu Tuất 2018, trụ trì tu viện Huệ Quang, tọa lạc tại số 116, đường Hòa Bình, phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Ni trưởng Thích Nữ Như Trí đã viên tịch vào năm 1978. Ni trưởng Thích Nữ Như Diệu, sinh năm 1931, viên tịch ngày 13 tháng 8 năm 2021, là người sáng lập và trụ trì tiền nhiệm tu viện Diệu Đức, tọa lạc tại số 468/11, đường Lê Quang Định, phường 11, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh. Cố Hòa Thượng Thích Huệ Hưng vốn sinh trong một gia đình trung lưu phúc hậu, nhiều đời kính tín Tam Bảo. Ngay từ thuở nhỏ, Ngài Thích Huệ Hưng đã sớm nhận thức cảnh trần gian ảo mộng, cuộc đời giả huyễn vô thường, nên Ngài đã tìm đến núi Sập để tu học. Nay là thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang. Hàng ngày Ngài Thích Huệ Hưng rất chăm chỉ tụng kinh niệm Phật. Năm Mậu Dần 1938, Ngài Thích Huệ Hưng có phúc duyên được Tổ sư Vạn An Thích Chánh Thành cảm mến, cho xuất gia tại Tổ đình Vạn An, tọa lạc tại Rạch Cái Xếp, nay là xã An Nhơn, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, và được thầy bổn sư ban pháp hiệu là Huệ Hưng. Sau đó, Ngài Thích Huệ Hưng được tu học tại trường gia giáo của Tổ đình Vạn An. Năm Quý Mùi 1943, Tổ Vạn An biết Ngài Thích Huệ Hưng là người có chủng tử pháp khí đại thừa, nên Tổ Vạn An đã quyết định thọ tỳ kheo Bồ Tát giới cho Ngài Thích Huệ Hưng tại chùa Viên Giác, Vĩnh Long. Sau đó, Ngài tiếp tục tu học kinh luật suốt 10 tháng ở chùa Viên Giác. Năm 1945, Hòa Thượng Thích Huệ Hưng đến Phật học đường Lưỡng Xuyên, Trà Vinh tu học 6 tháng. Sau đó, Ngài trở về cầu học với Hòa Thượng Thích Hành Trụ tại Long An, Sa Đéc. Cuối năm 1947, Ngài Thích Huệ Hưng tìm đến cầu học với Hòa Thượng Thích Chí Tịnh tại Phật học đường Liên Hải, Sài Gòn. Những cống hiến và thành tựu đạt được của Cố Hòa Thượng Thích Huệ Hưng. Năm 1950, Ngài Thích Huệ Hưng được trưởng lão Hòa Thượng Thích Thiện Hòa đích thân mời Ngài tham gia giảng dạy tại Phật học đường Nam Việt, Sùng Đức Cổ Tự. Hiện nay tọa lạc tại số 688, phố Hồng Bàng, phường 1, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1951, Ngài Thích Huệ Hưng dưỡng bệnh tại chùa Giác Nguyên, Khánh Hội, Sài Gòn. Đồng thời Ngài giảng dạy kinh luật cho tăng chúng. Cũng tại nơi này, Ngài Thích Huệ Hưng phiên dịch kinh Duy Ma Cật và kinh Kim Cang Giảng Lục. Năm 1954, với đại nguyện Hoằng Pháp là nhà, lợi sinh là sự nghiệp, Ngài Thích Huệ Hưng đã giảng các bộ kinh Đại Thừa, phụ giúp trưởng lão Hòa Thượng Thích Thiện Hòa, viện chủ Tổ đình Ấn Quang. Năm 1955, Hòa Thượng Thích Chí Tịnh mời Ngài Thích Huệ Hưng phụ trách Phó Liên trưởng Hội Cực Lạc Liên Hữu tại chùa Liên Trì, tỉnh Phước Tuy, sau đó đổi thành tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, do Hòa Thượng Thích Chí Tịnh làm chánh liên trưởng. Năm 1956, Ngài Thích Huệ Hưng sang thủ đô Phnom Penh, Vương quốc Campuchia để giảng dạy khóa hạ tại chùa Chuẩn Đề. Khi trở về Việt Nam, Ngài Thích Huệ Hưng được mời giữ ngôi vị trụ trì Tổ đình Kim Huê Cổ Tự, Sa Đéc. Năm 1957, Giáo hội Tăng Già Nam Việt mở khóa huấn luyện trụ trì Như Lai Sứ Giả tại chùa Pháp Hội, do trưởng lão Hòa Thượng Thích Thiện Hòa làm trưởng ban. Trưởng lão Hòa Thượng Thích Thiện Hòa đã mời Ngài Thích Huệ Hưng đảm nhiệm chức phó trưởng ban kiêm chánh thư ký. Năm 1958, Ngài Thích Huệ Hưng giảng dạy tại Phật học đường Phước Hòa, hiện nay tọa lạc tại số 104, đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường 2, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh. Ngày mùng 10 tháng 3 năm 1959, Ngài Thích Huệ Hưng chính thức xin từ chức trụ trì Tổ đình Kim Huê
để dành nhiều thời gian chuyên tâm nghiên cứu trước tác, giảng dạy và dịch thuật kinh điển. Trước sự hiện diện của các vị chư tôn thiền đức tăng già như Hòa thượng Thích Chí Tịnh, Hòa thượng Thích Chánh Đạo, Hòa thượng Thích Từ Nhơn. Đại diện ni chúng là ni sư Thích Nữ Như Hoa. Đại diện thiện nam cư sĩ là ông Nguyễn Văn Kiều, đại diện tín nữ cư sĩ là bà Nguyễn Thị Trình, cùng các vị tứ chúng bổn đạo tại Tổ đình Kim Huê. Năm 1960, Ngài Thích Huệ Hưng giao lại cho Hòa thượng Thích Huệ Phát giữ chức trụ trì Tổ đình Kim Huê Cổ Tự, Sa Đéc để Ngài chuyên tâm nhập thất thiền định. Năm 1961, Đại Giới Đàn tại ngôi Già Lam Vạn Thọ Cổ Tự, Sài Gòn, Ngài Thích Huệ Hưng được cung thỉnh giáo thọ A Xà Lê. Năm 1962, Ngài Thích Huệ Hưng xây dựng thiền viện tập thành gần chợ Bà Chiểu, Sài Gòn. Và Ngài làm Yết Ma A Xà Lê truyền giới sư tại Đại Giới Đàn Phật học đường Nam Việt chùa Ấn Quang. Năm 1964, Ngài Thích Huệ Hưng được mời làm giới sư truyền giới tại Đại Giới Đàn Việt Nam Quốc Tự do Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất tổ chức. Từ năm 1966 đến 1969, Ngài Thích Huệ Hưng làm giới sư truyền giới và làm giáo sư tại Phật học viện Cao đẳng Huệ Nghiêm. Ngài giảng kinh Viên Giác và Luật Tứ Phần tại chùa Tuyền Lâm, Sài Gòn. Năm 1970, Ngài Thích Huệ Hưng khai sơn tu viện Huệ Quang, rồi Ngài thường trụ và hành đạo tại đây cho đến ngày Ngài viên tịch. Cùng năm 1970, Ngài Thích Huệ Hưng được mời làm giới sư tại các giới đàn Linh Sơn Cổ Tự, phường Cầu Muối, quận Nhất, Sài Gòn. Tu viện Quảng Đức, quận Thủ Đức, tỉnh Gia Định. Năm 1971, Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử giới sư tại Đại Giới Đàn, chùa Huệ Quang, chùa Phật Ân, Mỹ Tho, Tiền Giang. Năm 1972, Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử giới sư tại Đại Giới Đàn, chùa Phước Huệ, Nha Trang. Năm 1973, Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử giới sư tại Đại Giới Đàn, Phật học viện Hải Đức, chùa Long Sơn, Nha Trang. Cũng trong năm 1973, Ngài Thích Huệ Hưng được Hòa thượng Thích Chí Tịnh mời Ngài vào làm thành viên Hội đồng phiên dịch Tam Tạng Giáo Điển thuộc Viện Tăng thống Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất. Năm 1974, Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử giới sư tại Đại Giới Đàn, chùa Quảng Đức, Long Xuyên do Hòa thượng Thích Tác Phước làm trưởng ban kiến đàn. Đồng thời, Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử giữ ngôi vị thành viên Hội đồng Giáo phẩm Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất. Cũng trong năm 1974, Phó Tăng thống Giáo hội Phật giáo Việt Nam Thống nhất, trưởng lão Hòa thượng Thích Thiện Hòa lâm trọng bệnh. Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử làm Tổng lý Hội đồng Quản trị Tổ đình Ấn Quang, Đại Tòng Lâm cùng các cơ sở trực thuộc. Năm 1975, Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử giới sư tại Đại Giới Đàn Thiện Hoa, chùa Ấn Quang. Năm 1976, Đại Giới Đàn Quảng Đức và Thiện Hòa được tổ chức tại Tổ đình Ấn Quang, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Ngài Thích Huệ Hưng được cung thỉnh làm Yết Ma A Xà Lê. Năm 1978, Đại Giới Đàn tổ chức tại chùa Giác Xanh, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Ngài Thích Huệ Hưng được cung thỉnh đương vi Yết Ma A Xà Lê. Năm 1980, Đại Giới Đàn tổ chức tại Tổ đình Ấn Quang. Ngài Thích Huệ Hưng được cung thỉnh đương vi Yết Ma A Xà Lê. Năm 1982, Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ lần thứ nhất đã đề cử Ngài Thích Huệ Hưng giữ chức vụ Phó Ban trị sự Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh và kiêm chức Ủy viên Giáo dục Tăng ni. Năm 1983, Ngài Thích Huệ Hưng được Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh mời giữ cương vị giảng sư trường hạ tại chùa Xá Lợi, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1984, Ngài Thích Huệ Hưng được thỉnh cử làm giới sư Đại Giới Đàn Thiện Hòa tại Tổ đình Ấn Quang do Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Từ năm 1984 cho đến ngày viên tịch, Ngài Thích Huệ Hưng được mời giảng dạy tại các trường hạ do Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Ngài Thích Huệ Hưng đảm nhiệm chức hiệu phó kiêm giám luật, giảng viên trường cao cấp Phật học Việt Nam cơ sở 2 tại Thiền viện Vạn Hạnh, tọa lạc số 750, đường Nguyễn Kiệm, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1987, Đại hội Phật giáo nhiệm kỳ lần thứ 2, Ngài Thích Huệ Hưng được tái cử chức vụ Phó Ban trị sự Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh. Mùa an cư kiết hạ năm 1987, Ngài Thích Huệ Hưng làm thiền chủ trường hạ tại Tổ đình Vĩnh Nghiêm do Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh tổ chức. Tháng 10 năm 1987, Ngài Thích Huệ Hưng đi dự Đại hội Phật giáo toàn quốc lần thứ 2 tại Hà Nội. Ngài Thích Huệ Hưng được tấn phong hòa thượng và được đề cử giữ ngôi vị trưởng ban tăng sự Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Năm 1988, Ngài Thích Huệ Hưng làm Yết Ma A Xà Lê Đại Giới Đàn tại Tổ đình Ấn Quang do Thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lần thứ 2.
Năm 1989, Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam được thành lập, Ngài Thích Huệ Hưng được cử làm trưởng ban Phật giáo chuyên môn cho đến ngày Ngài viên tịch. Cuộc đời tu hành hóa độ của Ngài Thích Huệ Hưng rất bình dị, nghiêm trì giới luật, xiển dương Phật Pháp bằng con đường giáo dục. Ngài Thích Huệ Hưng là vị luật sư, thiền sư, giáo thọ của Tăng Ni, Phật tử trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Quy luật tạo hóa theo tuần hoàn sinh trụ dị diệt, ngày 28 tháng Giêng năm Canh Ngọ, Ngài Thích Huệ Hưng bảo thị giả thiện hữu, dìu đỡ lên tổ đường để đảnh lễ chư vị tổ sư lần cuối, sau đó Ngài trở về phương trượng tĩnh tọa. Vì Ngài Thích Huệ Hưng có ý nguyện an tịch trong tư thế kiết già thiền tọa, nên thị giả thiện hữu đã cùng ngồi sau lưng để đỡ hòa thượng. Đến khoảng 10 giờ 40 phút, ngày 23 tháng 2 năm 1990, tức ngày 28 tháng Giêng năm Canh Ngọ, âm lịch, Hòa thượng Thích Huệ Hưng đã an nhiên tự tại viên tịch về với Phật. Ngài trụ tại thế 74 mùa xuân và 46 năm hạ lạp. Bảo tháp của Hòa thượng Thích Huệ Hưng được xây dựng tại Đại Tòng Lâm, Vũng Tàu. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.